where dreams take off. Flycam glides, capturing every moment. The journey unfolds, magical stories. Alex Hope, discovery guiding us. Action camera, capturing every moment. Every step is an extraordinary challenge. Alex Ho discovery, flying with the wind. Flycam touches the vast wilderness. Each jump is an action, each shot is a mission. Unlimited exploration, surpassing all boundaries. Deep mountains and forests, vast seas embrace dreams. Action camera captures all surprises. Challenges beckon, we are not afraid of danger. Following Alex Ho, the story is forever engraved. Flycam soars high, looking at the vast world. This journey originates from passion. Alex Ho discovery, flying with the wind. Flycam touches the vast wilderness. Every jump is an action, every shot is a mission. Unlimited exploration, surpassing all boundaries. Hear the whispering waves, hear the sacred forest calling your name. Flycam leads the way, surpassing all familiar limits. Action camera records every step. The whole world is within reach. The light never fades. Alex Ho discovery, the journey never stops. Flycam and passion, extending tomorrows with action camera. Record every journey. Alex Ho, forever explore, forever grow.
miền núi cao tơ biển xanh bao la. Alexa Discovery ta cùng bay xa. Flycam phút lên ngắm nhìn ba cảnh đẹp. Việt Nam tuyệt vời từ khoảnh khắc chẳng thể quên. Nửa đôi mơ xuống thung lũng thanh thang, cánh đôi bạt ngàn xinh xanh tràn ngập nơ vàng. Trên camera ghi lại mọi dấu chân, cùng Alexa khám phá Việt Nam ta đời qua. Alexa Flycam bay qua muôn nơi, từ phố thị người nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Từ Hà Giang đến Củ Chi nắng vàng, Flycam xoay vòng cảnh đẹp như trong mơ. Mỗi bước chân là hành trình kỳ thú, ghi lại Việt Nam từng cảnh sắc như bài tình ca. Thành phố lung linh, đồng quê mênh mông, cát vàng biển rộng, dọc bậc thang phủ màu xanh. Action camera ghi sâu những khoảnh khắc, Alexa khám phá một Việt Nam tràn đầy giá. Alexa Flycam bay qua muôn nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Nào cùng Alexa bay cao, ngắm nhìn Việt Nam đẹp ngỡ ngàng biết bao. Mỗi cảnh sắc là một bức tranh, từ góc nhìn trên cao ta thấy bao điều xinh. Alexa Flycam bay qua muôn nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Nào cùng Alexa bay cao, ngắm nhìn Việt Nam đẹp ngỡ ngàng biết bao. Mỗi cảnh sắc là một bức tranh, từ góc nhìn trên cao ta thấy bao điều xinh. Alexa Flycam bay qua muôn nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Alexa Discovery cùng khám phá Việt Nam đầy mê ly. Từ miền núi cao tới biển xanh bao la, Alexa Discovery ta cùng bay xa. Flycam vút lên ngắm nhìn bao cảnh đẹp, Việt Nam tuyệt vời từ khoảnh khắc chẳng thể quên. Từng nô đôi mơ sương thung lũng thanh thang, cánh đồng bạt ngàn rừng xanh tràn ngập nắng vàng. Chân camera ghi lại mọi dấu chân, cùng Alexa khám phá Việt Nam ta đẹp quá. Alexa Flycam bay qua một nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Từ Hà Giang đến Củ Chi nắng vàng, Flycam xoay vòng cảnh đẹp như trong mơ. Mỗi bước chân là hành trình kỳ thú, ghi lại Việt Nam từ cảnh sắc như bản tình ca. Thành phố lung linh đồng quê mênh mông, cát vàng biển rộng dọc bậc thang phủ màu xanh. Action camera ghi dấu những khoảnh khắc, Alexa khám phá một Việt Nam tràn đầy xa. Alexa Flycam bay qua một nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta bay khắp nơi. Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alexa ta cùng Alexa bay cao, ngắm nhìn Việt Nam đẹp ngỡ ngàng biết bao. Mỗi cảnh sắc là một bức tranh, từ góc nhìn trên cao ta thấy bao điều xinh. Alexa Flycam bay qua một nơi, từ phố thị nhộn nhịp tới sông núi xa vời. Không trời xanh ánh nắng lung linh, khám phá Việt Nam qua đôi mắt tự do phiêu linh. Việt
Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alex Hồ ta bay khắp nơi. Việt Nam cùng Alex Hồ bay cao, ngắm nhìn Việt Nam đẹp ngỡ ngàng biết bao. Mỗi cảnh sắc là một bức tranh, từ góc nhìn trên cao ta thấy bao điều xinh. Hey! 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 Việt Nam đẹp tuyệt vời, theo chân Alex Hồ ta bay khắp nơi. Nào cùng Alex Hồ bay cao, cùng khám phá Việt Nam đầy mê ly. Alex Ho Technology Channel. Explore new technology and review technology products.